Trời ơi, mình vừa phát hiện ra là Nietzsche ở trên YouTube đã hoàn toàn bị biến thành self-help với lại những cái thể loại tâm lý rồi. Từ những cái câu nói kiểu như là hãy mạnh mẽ lên, hãy vượt qua chính mình, cho đến cái việc là tinh thần siêu nhiên bị biến thành một cái hình mẫu thành công, tự tin, bản lĩnh và sống tích cực giữa đời ấy. Cái cách tiếp cận này nó rất là phổ biến, nhưng mà nếu mà nhìn dưới góc độ triết học ấy thì nó đã làm lệch đi gần như toàn bộ cái tư tưởng của Nietzsche rồi. Trước tiên cần phải nói rõ một điều là Nietzsche không hề viết trong một cái bối cảnh mà con người đang tìm kiếm hạnh phúc hay là sự cân bằng tâm lý. Ông viết trong một cái bối cảnh mà châu Âu đang bước vào một cái cuộc khủng hoảng giá trị sâu sắc, khi mà ông ấy tuyên bố rằng là thượng đế đã chết không phải là một cái cách phát ngôn tôn giáo, mà là một cái chẩn đoán văn hóa về một cái hệ giá trị từng định hướng đời sống con người trong nhiều thế kỷ, từ tôn giáo đến đạo đức, truyền thống đến các ý niệm về chân lý tuyệt đối, thì đang mất dần đi cái sự thuyết phục. Và một cái dịp khác thì mình sẽ nói về cái chủ đề này sau nhé. Vấn đề lớn nhất không phải là con người mất niềm tin, mà là sau khi cái niềm tin đấy sụp đổ thì họ sẽ sống dựa vào đâu. Và chính trong cái bối cảnh này thì tinh thần siêu nhân xuất hiện. Và siêu nhân không phải là một cái mục tiêu phát triển cá nhân, càng không phải là một cái hình mẫu để nói theo một cách đơn giản đâu, mà đó là một cái câu hỏi triết học được đặt ra dưới một cái hình thức, một hình tượng. Và siêu nhân là một con người sống trong một cái thế giới không có cái giá trị tuyệt đối, nhưng mà vẫn không hề rơi vào hư vô thụ động. Nietzsche không hề tìm cách lấp đầy cái khoảng trống ấy bằng những cái lời an ủi hay là động viên tinh thần, mà ngược lại thì ông đặt con người trước một cái gánh nặng chưa từng có trong lịch sử tư tưởng, đó là con người phải tự chịu trách nhiệm trong cái việc định giá cuộc đời mình. Điều này rất là khác với lại cái cách hiểu phổ biến hiện nay, đó là siêu nhân không phải là một người mạnh mẽ hơn người khác, không phải là một người chiến thắng xã hội, cũng không phải là người đạt được những cái thành tựu khác. Bởi vì nếu như mà chỉ dừng ở cái việc mà vượt lên trên người khác thì siêu nhân vẫn chỉ đang vận hành trong một cái hệ giá trị có sẵn, nơi mà thành công, quyền lực hay là cái sự vượt trội vẫn được mặc định là tốt, đúng không? Nietzsche không hề quan tâm đến cái việc cải thiện con người trong cái khuôn khổ ấy, mà ông đặt vấn đề về chính cái khuôn khổ đấy. Tinh thần siêu nhân thì gắn liền với lại ý niệm tái định nghĩa mọi giá trị, nghĩa là không tiếp nhận các giá trị như là những cái chân lý hiển nhiên, mà phải đặt chúng vào trong cái việc nghi vấn. Và điều này thì không hề dễ chịu, đúng không? Nó đòi hỏi con người phải từ bỏ cái sự an toàn tinh thần khi mà được sống trong những cái giá trị chuẩn mực được trao sẵn. Tức là trong cái nghĩa này thì siêu nhân không phải là người được giải phóng khỏi lo âu, mà là người chấp nhận sống cùng lo âu mà không hề chạy trốn. Và cũng chính từ cái sự hiểu sai này mà Nietzsche ngày nay còn bị biến thành một cái thứ tâm lý học đọc vị con người. Những cái phân tích của ông về động cơ ẩn giấu, về những cái tự dối mình hay đạo đức giả bị rút gọn thành những cái công thức nhận diện người khác, kiểu đọc vị người khác. Nhưng mà Nietzsche thì không hề viết để giúp ta nhìn thấu người khác, buộc ta phải nghi ngờ chính cái nhìn của mình. Và khi mà cái tư tưởng ấy bị đảo ngược thì Nietzsche không còn là một cái triết gia gây bất an nữa, mà trở thành một cái công cụ trấn an cái tôi. Điều này nó đi ngược lại hoàn toàn với cái tinh thần phê phán của ông. Và Nietzsche thì cũng không hề hứa hẹn rằng là cái con đường ấy sẽ mang đến hạnh phúc, mà trái lại thì ông nhiều lần nhấn mạnh đến cái nỗi cô độc này, đến cái sự căng thẳng nội tâm và cả cái xung đột tinh thần mà con người buộc phải đối diện khi mà không còn cái chỗ dựa siêu hình nữa. Và siêu nhân không phải là một người nghĩ tích cực, mà là một người đủ sức chịu đựng cái sự trống rỗng của ý nghĩa mà không vội vàng lấp đầy nó bằng những cái ảo tưởng mới. Chính vì vậy mà cái việc biến siêu nhân thành một cái công thức self-help nó đã bị làm mất đi toàn bộ cái chiều sâu triết học của khái niệm này. Khi mà siêu nhân bị hiểu như là một cái khuôn mẫu để phát triển bản thân, thì tư tưởng của Nietzsche bị tách ra khỏi cái bối cảnh phê phán văn hóa và đạo đức mà vốn dĩ là nó phải thuộc về. Nietzsche không hề muốn con người sống tốt hơn trong cái thế giới cũ, mà là muốn đặt câu hỏi xem là thế giới ấy có còn xứng đáng để sống hay không. Ở đây có thể nói một cách rất là ngắn gọn rằng là Nietzsche thường được xem là một triết gia mở đường cho những cái suy tư về thân phận con người trong một cái thế giới đã đánh mất nền tảng. Ông ấy không hề thuộc về một cái hệ tư tưởng độc tín nào, và chính điều đó mà khiến cho ông ấy khó mà có thể bị giản lược thành một cái công thức sống lắm. Cá nhân mình thì thấy là cái tư tưởng siêu nhân của Nietzsche vừa hấp dẫn mà nó lại vừa đáng sợ. Hấp dẫn bởi vì là nó trao lại toàn bộ trách nhiệm của
cho con người, không hề đổ lỗi cho thượng đế, không hề đổ lỗi cho số phận hay hoàn cảnh. Nhưng mà đáng sợ là nó không hề cho chúng ta một cái chỗ ẩn náu nào cả. Khi mà chúng ta chấp nhận cái tinh thần siêu nhân ấy, thì chúng ta không còn có ai vin vào khi mà chúng ta sống sai nữa, và cũng không hề có ai ban thưởng cho chúng ta khi mà chúng ta sống đúng. Có lẽ vì vậy mà Nietzsche thường bị hiểu sai, không hẳn là bởi vì ông ấy khó hiểu, mà bởi vì là tư tưởng của ông nó đòi hỏi quá nhiều can đảm tinh thần, và không phải ai cũng sẵn sàng để sống mà lại không cần được trấn an. Trong một cái video khác thì mình sẽ nói riêng về cái mệnh đề Chúa đã chết, vì đó là cái nền tảng để hiểu về siêu nhân. Và nếu như mà không hiểu điều này thì mọi cách nói về Nietzsche đúng là rất dễ trượt sang self-help mà không hề hay biết. Và đó là tất cả những cái gì mà mình muốn nói về Nietzsche hôm nay. Mình nói hơi ngẫu hứng một chút. Đúng là Nietzsche đúng là một con người vừa vĩ đại và vừa bất hạnh. Và chúc bạn dám sống với lại câu hỏi mà Nietzsche đã đặt ra nha.